ta chỉ quay nó có lớp mỡ, lớp nạc, nó sẽ có độ béo, không bị khô quay. Heo quay, heo ba chỉ quay da giòn này chúng ta sẽ sử dụng các như là bột quay, ngũ vị hương, tiêu, chúng ta kết hợp với lại hành, tỏi và gia vị thông thường, với lại đặc biệt là chúng ta có cái giấm tiểu. Giấm tiểu chúng ta để lấy màu da cho nó lên màu đỏ Biên, kết hợp với mạch nha với chanh nữa. Đây là thành phần gia vị và nguyên liệu chúng ta có, thì bây giờ chúng ta sẽ cần tẩm nước heo.